Chào anh em thợ máy nhé. Thì trước màn hình hôm nay là con xe Lead. Xe này là xe mới mua được có hơn một tuần thôi. Xe mới mua mới cứng luôn nhưng mà bị chuột bọ chui vào nó cắn hỏng hết rồi. Hiện tại là không lên một cái gì nữa các bạn nhé. Đây là chúng tôi đang tháo dở ra và chúng tôi sẽ tiếp tục tháo và quay chi tiết cho anh em xem nó hỏng cái gì các bạn nhé. Mời các bạn chú ý theo dõi. Quay vào chỗ này. Đây các bạn nhìn, hiện tại là chúng tôi tháo gần hết nhưng mà đây là có rác rưởi trong này. Tôi sẽ tháo lốt cái cánh này ra. Chúng tôi đang tháo dở các bạn, tháo dở ra để kiểm tra lý do tại sao nó không nổ. Thì chúng tôi phát hiện rằng chuột bọ nó làm hỏng hết rồi. Đấy các bạn nhìn này, đấy quay đây. Ui dồi ôi. Đây nha các bạn nhìn nha, hỏng hết rồi. Mà chuột nó chui vào cắn này. Đấy, bạn nhìn thấy chưa? Mà trong khi đó xe này là, đây quay đây, là xe này là buộc chó vào để trông nhé các bạn nhé. Buộc chó vào để trông, chó gặm hỏng hết xe này. Đây, chó gặm hỏng hết. Đây quay đây, toàn dấu răng chó này các bạn nhìn này. Đấy, thấy chưa? Buộc chó vào để trông chuột nhưng mà không những không trông được chuột mà xe còn hỏng thêm. Nào quay xuống dưới gầm này này. Đây các bạn nhìn thấy dưới gầm này. Đây. Nha. Đấy, thấy chưa? Các bạn nhìn thấy ghê không? Tôi sẽ tháo hết đây. Phần này coi như là thôi, nó cũng không còn gì để tháo nữa rồi. Tiếp tục tôi sẽ nhấc cái cốp ra các bạn. Cốp là đang tháo dở rồi. Đang tháo dở rồi các bạn. Đó các bạn nhìn thấy chưa? Này. Này. Đấy là phần trong cốp nhé các bạn nhé. Tiếp theo là phần đuôi, quay ra phần đuôi. Cái phần đuôi này là nó có hai cái chốt nhựa các bạn nhé. Các bạn giật ngược lại là được. Đấy, trong này đầy đi này. Tiếp cái xe này. Đấy các bạn nhìn này. Đây nhá. Ôi này. Đỉa này. Này. Các bạn không nên để xe ở những cái chỗ kín quá các bạn nhé. Xe này là chủ xe rất là cẩn thận. Đây. Chủ xe rất là cẩn thận để chỗ kín quá này các bạn. Đấy, đâm ra giờ thế này. Đấy. Xem cái phần đuôi này tôi tháo lốt ra xem còn cái gì không. Dòng xe Lead này, cái phần đuôi này các bạn kéo ra cái này được các bạn nhé. Đây. Xem trong này thôi. Không bị đứt dây nào nữa rồi. Trong này là phần này là ok các bạn nhé. Đây là toàn bộ cái con xe này là như vậy. Cái phần này tôi bỏ ra và tôi sẽ rửa giấy lại hết các bạn nhé. Chưa tháo bao giờ. Rồi. Đấy, cái phần đuôi xe Lead là nó như thế này. Quay vào đây xem có bị đứt cái nào. Trong cái phần này không sao các bạn nhé.
Không sao, cất đi đã. Đây là một cái xe mà mới mua về. Xe này mới mua, thông báo với các bạn, xe này mới mua được có hơn 1 tuần thôi, mới cứng luôn. Nhưng mà đầu tiên là chuột làm hỏng trước, sau đấy là buộc chó ở đây trông. Trong phần này thì không sao các bạn nhé. Cái dây này là tôi quấn cho nhá, mới mua về là tôi quấn cho. Đấy, tôi cuốn đồng vào cho này thì chuột này sẽ không không phá được dây này. Còn bây giờ tôi sẽ kiểm tra đo đạc và bỏ hết cái này ra. Này tí rồi. Đấy. Tí nữa phải rửa qua đi đây. Thì ngày trước cũng bị chuột cắn, nhưng mà lần này là tôi sửa lần thứ 2 rồi. Cũng bị chuột cắn là đấu trên không biết đấu cái gì, có gì không biết, hôm nay là tôi thấy là hỏng hết, không lên gì. Đây, khóa đây. Nào. Đây, ấn cả loa cũng còn không kêu một cái gì luôn. Thế là đây, không lên cái gì nữa rồi. Còn cái loa thông báo nó cũng chả lên nữa rồi. Tôi sẽ lần đường dây trước các bạn nhé, xem nó hỏng cái gì, rồi chúng tôi sẽ lại quay tiếp, bởi vì là trong quá trình mà lần đường dây to đạc sẽ hơi lâu một chút. Tôi thấy đang thấy nó không lên, sợ nó chập ắc quy. Đây, của nạc cũng còn đây đây. Đây các bạn nhá, thì cái khu vực sàn gầm dưới này là sẽ hay bị cắn nhất vào cái khu vực da chân chống phụ, chân chống phụ bên kia kìa. Thì đây là bị đứt, chuột bị chuột cắn đứt đi. Mấy cái dây này là hở hết rồi này. Đấy, mấy cái dây này là hở hết rồi, còn đứt một sợi dây này rồi. Bây giờ tôi sẽ đấu sợi dây này vào. Đây, dây này là dây mới mát ra không tắc chân chống phụ đây, không tắc gạt đây. Nó cắn đứt cái dây này rồi. May là còn không đứt dây nào nữa các bạn nhé. May là nó chỉ càm đồ đạc vào thôi mà nó chưa cắn. Đây tôi nghĩ là nó chuẩn bị nó cắn nó phá thôi. Nhưng mà mang xe xuống kịp như này là kịp thời các bạn nhé. Còn nếu để thêm một hôm nữa, một hay 2 hôm nữa thì tôi nghĩ cái xe này nó sẽ bị cháy luôn, không có cơ hội sửa làm gì các bạn nhé. Nó càm nhiều thứ thế này vào. Găng tay này. Tôi sẽ đấu dây này vào. Cắn đứt một dây này thôi. Mấy dây này hở thì sau sẽ quấn lại từng cái một các bạn nhé. Đẹp nhất là quấn lại vào thì là ok các bạn nhé. Cắn này. Làm sao? Đây, quay đây. Đây là mát, toàn bộ mát cung cấp ra khắp ở xe này các bạn nhé. Nó đứt mất một giây. Bây giờ tôi sẽ đấu tạm ở đây trước, nó sẽ là ở đây các bạn nhé. Trong đúng chứ, nhất như hát được không nào này. Quay đây xem. Đây là cái dây ở chân chống
chân chống phụ nhé, có một đường ra đây và một đường thông ra đây này. Chỗ này không làm sao, quay đằng sau thì đằng sau này không vấn đề gì các bạn nhé. Đằng trước này thì chúng tôi cũng vừa kiểm tra xong mà không thấy vấn đề gì. Tôi rút rắc này ra để đảm bảo an toàn khi đấu điện các bạn nhé. Bây giờ chúng tôi sẽ cắm vào để lổ thử chiếc xe này xem nó thế nào. Để đảm bảo an toàn cho dòng xe này, các bạn chú ý nhé. Các bạn đấu dây điện hay là các bạn làm gì đó, các bạn rút những cái rắc ra và các bạn tháo một cực ở bình ắc quy ra, để tránh cái trường hợp mà trong cái thời gian các bạn đang tháo, đang tìm tòi, đang sửa thì điện ở ắc quy nó phóng ra, nó làm chập cháy, làm hỏng thêm các bạn nhé. Nên là an toàn nhất là tháo cực bình ắc quy ra. Đây thì rắc này là cũng chuẩn bị chuột nó có cắn rồi đây, nhưng mà mang ra xuống thì chuột nó sợ nó chạy ra rồi. Bây giờ bắt đầu mình thử xem nào. Như vậy là nó đứt mỗi một sợi dây thôi các bạn nhé. Rất may là chiếc xe nó chuột nó càm nhiều đồ vào như thế này, rất may lại đứt có một sợi dây thôi. Quay vào cái đồng hồ này, quay vào cái đồng hồ này. Đây các bạn nhé, kiểm tra của dòng này. Đây xi nhan báo này, xi nhan báo này, còi báo này, đèn thì ok các bạn nhé, đèn thì nổ lên là sáng auto rồi, đèn auto nhé các bạn nhé. Để đón đi xi nhan đèn còi đầy đủ. Đó, như vậy là cái xe lít ngày hôm nay các bạn nhé, chuột càm rất là nhiều thứ vào xe, nhưng rất may thì lại đứt có một sợi dây thôi. Và bây giờ phương pháp xử lý chiếc xe này là các bạn phải rửa ráy sạch sẽ, sau đó thì các bạn bôi mỡ vào những cái chỗ mà chuột nó hay cắn nhất, là những cái ổ dây điện nha các bạn nhé. Quay vào đây. Đây là cái chỗ mà chuột nó hay chui từ cái giảm sóc này lên. Đây các bạn nhìn này. Đây dấu chân chuột là nó hay làm chỗ này. Thì các bạn khi mà rửa ráy sạch sẽ xong, các bạn bôi mỡ vào cái khu vực này, nhé. Khi chuột nó bò lên nó cho nó giảm đi, và cái khu vực này nữa các bạn bôi mỡ vào. Và đây nữa, chỗ này tôi vừa đấu nhé, lát nữa tôi sẽ đấu lại sau. Các bạn bôi mỡ vào đây và bôi mỡ vào tất cả đường dây này cho tôi. Bôi mỡ vào đường dây, bôi mỡ vào những cái khu vực đầu này, đầu dây này, để cho chuột vào nó bớt cắn cái dây điện đi các bạn. Còn sắt thì các bạn rửa sạch đi, không cần bôi vào sắt các bạn nhé. Bôi vào cái chỗ gần khu vực rắc này, đường dây này, ở trong này các bạn nhé. Đây cái chỗ nó dây điện này, các bạn bôi cho tôi. Đây các bạn bôi cho tôi là đảm bảo với các bạn là chuột nó sẽ sợ, nó sẽ đỡ vào hơn.
Clip hôm nay chỉ có vậy thôi các bạn nhé. Đó là chiếc xe lít mới mua được hơn một tuần. Chuột càm đủ thứ vào xe và cắn đứt một dây không đổ được. Hiện tại chúng tôi tháo ra kiểm tra và đấu lại là ok rồi nhé. Đèn quài xi nhan đầy đủ. Đấy, các bạn nhìn lại một lần nữa là toàn bộ những thứ chuột nó càm vào cái chiếc xe này đây. Bạn nào xem video mà chưa đăng ký kênh của chúng tôi, mời các bạn vào đăng ký kênh các bạn nhé. Chúng tôi sẽ giải quyết tất cả các dòng xe số và xe ga, tất cả các loại bệnh các bạn nhé. Hôm nay ở trên chiếc xe này nó rất là giảm thôi các bạn, chui vào khắp cả nhưng mà rất may là cắn đúng một sợi dây thôi. Phương pháp xử lý tôi cũng chia sẻ các bạn rồi nhé. Các bạn rửa tay sạch sẽ, vệ sinh sạch sẽ, sau đó các bạn bôi mỡ vào đường dây để cho hạn chế chuột vào các bạn nhé. Các bạn bôi mỡ vào đường dây, còn sắt các bạn không bôi mỡ vào đường dây chống chuột, chống đỡ các bạn nhé. Clip xin tạm dừng tại đây. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ các bạn nhé.